Hello cả nhà. Nhìn ngày hôm nay trời đẹp ghê không? Thời tiết dần dần ấm lên rồi đó cả nhà. Lani đang chuẩn bị đem mấy cái cây kiểng ở trong nhà đó ra ngoài sân. Hôm nay video là sẽ update cây ổi nha. Cả nhà cũng biết là Lani ở Canada, cho nên nuôi cây ở trong nhà ha. Thì 3 mùa những cái cây này nó đã ở trong nhà rồi, cho nên chỉ có duy nhất là một mùa hè thì Lani đem cây ra vườn để cho nó hưởng ánh nắng ha, để cho nó phát triển tốt. Lani cũng biết là mọi người chờ cái video update này lâu lắm rồi đó, cho nên giờ mình bắt đầu luôn. Ra hè, việc đầu tiên Lani làm là Lani sẽ tỉa bớt những cái nhánh mạnh dạn lên mà cắt cả nhà ơi. Tuy là cắt nó hơi dài thiệt đó nha, nhưng mà nhắm mắt lại đi, đừng có tiếc ha. Những cái nhánh này Lani sẽ để dành mấy cái lá để phơi khô làm trà uống nha mọi người. Đây là cái tướng của cái cây suốt một mùa đông ở trong nhà, nhìn nó rất là èo cả nhà. Mình ngắt luôn mấy cái lá vàng này bỏ luôn ha, để cho cái cây nó tập trung nuôi những cái lá khác, rồi để nó đâm những cái chồi mới lên. Luôn tiện Lani sẽ đổi cho nó cái chậu to hơn luôn nha. Cái chậu nhỏ này là được 11 inch, và cái chậu lớn hơn thì nó khoảng là 14 inch, và nó cũng có một cái chiều cao hơn hẳn ha. Ok, bây giờ mình mix đất nha. Mình sẽ thêm pick moss để giữ độ ẩm cho cây ha. Rồi sau đó mình sẽ dùng vỏ trứng bóp nhuyễn thật là nhuyễn, càng nhuyễn thì càng tốt. Cỡ giống như vậy nè mọi người là được rồi. Vỏ trứng nó có cái tác dụng cân bằng cái độ pH ở trong đất, và nó có canxi để nuôi dưỡng cây nha. Bây giờ mình thêm carbonate nữa, là một cái loại đá trắng. Bạn hãy chọn cái loại hạt to ha. Lúc mà mình mix chung với đất thì đất nó sẽ rất là khoáng. Như vậy cây nó sẽ không có bị thúi rễ, úng rễ ha. Rồi mix lại đều với nhau. Sau đó bạn sẽ bóp lại ha, thì thấy không, đất nó rời, nó không có tụ lại một cục dính chặt cứng. Đất rời vậy có nghĩa là đất nó đã khoáng rồi đó cả nhà. Đất vậy là quá là đẹp rồi cả nhà. Bây giờ mình sẽ tiến hành thay chậu trồng cây nha. Lani cảm nhận được hình như rễ nó cũng nhiều lắm á. Rễ nó nằm sát ở dưới cái đáy chậu luôn cả nhà. Ô, cả nhà thấy không? Ô, nguyên một cái bầu rễ kìa. Đẹp không? Giờ mình bỏ hết cái bầu rễ này qua sang chậu lớn luôn ha. Rồi mình cứ đổ đầy đất mới vào cho nó vậy là được. Mùa hè thì ngày nào cũng phải tưới nước, trừ khi những ngày mưa thôi. Cái cành này nhìn nè, nó cong vòng vậy nè, mình cắt luôn nha. Lá vẫn còn tiếp tục bị vàng nè cả nhà, có thể nó bị nắng quá đó. Mình cắt luôn. Bỏ đi. Mấy cái nhánh nó bắt đầu có những cái mầm chồi mới rồi nè cả nhà. Đây nè, cành nào hình như cũng bắt đầu có hết rồi đó. Ở đây cũng có, đây nó mọc lá mới luôn rồi nè. Đó. Rồi trên cái thân này nè, đó, nó cũng có mấy cái chồi mới luôn. Từ dưới này lên đây chỉ còn như đây lá ở dưới này là coi như là nó đang trùi lủi ở trong nhà nó mất hết lá đó cả nhà. Thì bây giờ nó đâm chồi mới nè, rồi mai mốt nó ở ngoài đường nó sẽ có rất là nhiều lá luôn. Có một mới hết rồi đó, đâm ra hết rồi cả nhà. Đây. Ở đây nữa nè. Đó, cây nó tiến triển được tới đây rồi ha. Rồi ngày hôm nay Lani sẽ bón thêm cái phân này cho nó nè, giúp cây nó nở hoa đó cả nhà ha. Phân này 3 tháng mới cho một lần. Một lần là cho một muỗng lớn nha. Nếu mà chậu quá to thì cho 2 muỗng nha. Phân hạt ha, đây nè, rải lên trên vậy thôi. Ngày hôm nay luôn tiện nó đang trời mưa đó,
cho nên rải vậy để cho nó tan luôn. Mình mong là cái cây nó được thay chậu to nè, đất mới nè, rồi phân giúp để cây nở hoa nữa. Giờ mình nhắm mắt cầu nguyện nha. Để cho nó ra hoa giùm Lani nha. Nè các bạn đi theo Lani ra đi xem nè. Cây ổi nó đang nằm ở đằng này phơi nắng nè mọi người. Lani mong rằng nó phơi nắng nhiều để cho nó mọc hoa. Để nó có trái đó mọi người. Lani đã trở lại đây sau 3 tháng mùa hè. Lani trốn hoài không có được mọi người ơi. Từ tháng 6 nè, tháng 7 nè, tháng 8 nè, giờ là đầu tháng 9 rồi. Lani phải quay lại đây để trả lời cái câu hỏi mà mọi người hỏi Lani nhiều nhất luôn, mà chỉ đúng một câu thôi, là cây ổi hiện tại giờ nó đã có trái hay chưa. Lani nhìn từ dưới lên trên nè, từ trên xuống dưới nè, vẫn chưa thấy có gì hết mọi người ơi. Nhưng mà nhìn chung thì cây ổi nó rất là khỏe và rất là có nhiều nhánh luôn mọi người. Lá thì lại to nữa nè. Rất là khoái luôn. Thì cũng hơi buồn đó cả nhà, không có trái. Nhưng Lani vẫn nuôi niềm hy vọng lên cây ổi này. Lani cho rất là nhiều tình thương, thì có một ngày nó sẽ hiểu và nó sẽ cho Lani những cái quả ổi dễ thương và ngon ngọt ha mọi người. Mình nuôi thì mình phải có niềm tin ha. Rồi 3 tháng mùa hè nó ở ngoài thì nó rất là khỏe. Còn bây giờ là nó sắp vào nhà lại rồi mọi người. Lani thấy tuần này còn ấm áp quá, cho nên để nó ráng thêm một tuần nữa ở ngoài ha. 2 ngày trước thì nó xuống nhiệt độ 9-10 độ ban đêm. Trời ơi, Lani hồi hộp quá, tưởng là nó tiêu, nó quẹo mất tiêu rồi, nhưng mà không, đây nó vẫn còn rất là khỏe mọi người. Lani thật rất là thích luôn. Nó rất là sum xuê đó mọi người. So với từ lúc tháng 6 nó mới bắt đầu ra vườn, cả nhà cũng thấy rồi đó, nó eo uột, bây giờ nó lại rậm rạp, rất là khác biệt luôn á mọi người, khác xa ha. Mọi người cũng nhìn thấy đó. Và Lani cũng đã cắt cái đầu của cái ổi rồi, tại vì nó cao quá đó, Lani sợ nó vào nhà nó sẽ vướng bận. Đó. Bây giờ Lani sẽ xoay vòng cây ổi cho mọi người xem đó nha. Các bạn có từng thấy hoa ổi mọc như thế nào không? Và nó mọc ra từ ở đâu? Nó sẽ đâm giữa hai cái mắt lá này nè mọi người. Nó ra cái chuỗi gì đó đó, rồi nó có hoa, rồi nó sẽ có trái từ ở ngay chỗ những cái mắt lá này. Nhìn chung thì cây của mình nè chưa thấy có cái gì hết trơn á mọi người. Cho nên vẫn là chưa có trái nha mọi người. Không có thấy có cái gì đặc biệt hết á. Nhìn hoài mọi người ơi, nhưng mà vẫn không thấy nó lú cái gì ra hết trơn hết á. Có bạn nào ở xứ lạnh mà nuôi cây ổi ra trái không nè? Comment ở bên dưới nha, để cho Lani thêm một cái động lực nha. Rồi còn cái cây ổi này thì hẹn cả nhà năm sau nữa nha. Có thể lúc nó 4 tuổi nó sẽ ra trái nha. Cứ mong là như vậy nha mọi người. Lani phải cố gắng nuôi sao cho cái cây này nó ra trái luôn mới được. Rồi Lani xin tạm ngưng nha. Cả nhà nhớ nhấn cái chuông luôn để ủng hộ Lani. Bye bye.